Chào mừng bạn đến với kênh Móc Len của Dư Liệu Handmade. Video này Liệu sẽ giới thiệu cho các bạn một số mẫu hoa mình đang xuất xỉ với số lượng đơn này là 1.500 chậu, và mình sẽ chia sẻ một số cái bí kíp về quản lý sản xuất, quản lý đơn hàng, quản lý chất lượng sản phẩm cũng như là quản lý con người như thế nào để mình có thể trong một tuần mình sản xuất ra số lượng đơn hàng lớn 1.500 chậu và số lượng nhiều, chất lượng sản phẩm đạt yêu cầu, màu sắc, mẫu mã cũng như kích thước là 1 chậu cũng như 1.000 chậu, là làm sao để mà có được cái quy cách quy chuẩn như vậy. Thì trong video này mình sẽ nói rõ chi tiết cho các bạn biết, cũng như là cách trưng bày hàng sản phẩm làm sao cho đẹp mắt và cách đếm số lượng, đóng gói sản phẩm như thế nào cho nhanh nhất có thể. Được một đơn hàng 1.500 chậu như vậy thì mình sẽ trưng bày như thế nào cho vừa đủ, vừa khung hình để mình chụp hình, cũng như là vừa đủ cái ánh sáng để cho mình quay video, và làm sao để mình đóng gói nhanh nhất có thể. Thì trong video này mình sẽ chia sẻ hết tất cả các bí kíp cho các bạn để mình có thể là trau dồi một số kiến thức để mình làm các đơn hàng sỉ nó vừa nhanh vừa đạt chất lượng mà lại có thể là tăng cái thu nhập cho các bạn khi mình kinh doanh về mặt hàng hoa len handmade này nha. Thì đây là một cái đơn hàng 1.500 chậu mình xuất đi cho khách sỉ của mình đi Úc. Cái đơn hàng này là mình có tổng là khoảng là 25 mặt hàng khác nhau. Mỗi mặt hàng thì số lượng xuất là khoảng 100 chậu đến 150 chậu. Có mặt hàng chậu lớn lớn thì khoảng 50 chậu. Thì khi mà mình trưng bày sản phẩm á, tại vì số lượng rất là nhiều cho nên là mình chọn cái vị trí để mình trưng bày á, là nó phải rộng, nó rộng về bề ngang cũng như bề dài, gọi là rộng ở cái kích thước là vuông đó các bạn. Chứ như các cái thảm mà chụp hình á, thì tối đa mình mua cái thảm nó kích thước ở 2m thôi, thì trưng bày với cái lượng hàng rất là lớn như thế này thì mình trưng không thể hết ở trong cái khoảng không gian của cái thảm, cho nên mình sử dụng cái diện tích là phòng khách để mình trưng bày. Trước khi trưng bày thì mình phải lau sạch sẽ cái sàn, mình sử dụng là cái sàn gạch trắng, mình lau cho thật là sạch, bắt đầu mình mới trưng hàng. Khi trưng hàng thì các bạn sẽ trưng theo thứ tự là từ cái chậu lớn trước, là cái chậu mà nó có cái chiều cao cao nhất và lớn nhất, thì các bạn sẽ trưng ở góc trong, rồi các bạn sẽ trưng từ từ các cái chậu thấp từ từ ra phía bên ngoài, để khi mình chụp hình á, là mình sẽ chụp chi tiết từ ngoài vô trong. Thì cái chậu mà nhỏ nhất nó sẽ nằm ở mặt tiền, cho đến cái chậu lớn nhất nó sẽ nằm bên trong. Và cách trưng bày thì mình sẽ trưng ở cái diện tích gọi là vừa đủ, tức là ví dụ như cái hoa này trưng ở chiều ngang thì các bạn sẽ trưng nó ở chiều ngang, còn hoa nào các bạn tính ở chiều dọc thì trưng ở chiều dọc. Với cái cách trưng của mình á, là kích thước là 10 chậu, mình cứ trưng chiều ngang 10 chậu, rồi cứ vậy đó mình nhân theo 3 hàng 4 hàng thì nó sẽ ra cái kích thước mà lúc mình đếm á, nó sẽ rất là nhanh. Ví dụ như mình trưng 10 mà mình nhân cho 3 hoặc 4 là nó sẽ ra được 30 40. Đó là cách trưng nhanh nhất để mình hướng dẫn cho các bạn ha. Rồi đây là cái mẫu hoa lưu ly mà mình mới ra mắt, mình mới vừa phối màu á, nhiều màu rất là đẹp, rất là sinh động. Trời, một số cái mẫu hoa lớn này mình sẽ trưng ở phía trong cùng, để khi mình chụp hình á, thì cái hoa lớn nó sẽ nằm ở sau nhưng mà nó vẫn nhô lên ở trên cao, để mình chụp hình mình sẽ lấy hết tổng thể. Và ánh sáng các bạn phải pha đủ 4 góc, 2 góc ở trên và 3 góc ở xung quanh, thì cái ánh sáng nó mới đủ để chúng ta chụp hình. Mình sử dụng đèn led để mình bật cái ánh sáng lên cho đủ để mình chụp hình trong cái phòng kín. Rồi thì song song với mặt hàng hoa thì mình có cả thú bông nữa các bạn. Mình xuất đi này thì mình có kèm thêm thú bông, đây là các cái con rùa cưng cưng rất là đẹp. Rồi đây là mình chia sẻ cái quy cách đóng gói nha. Trong cái quy cách đóng gói á, có rất nhiều quy cách đóng gói, nhưng khi mình trải qua được rất là nhiều đơn hàng từ ít đến nhiều, 100 chậu, 1.000 chậu đến 3.000 chậu, thì mình đã trải qua rất là nhiều quy trình đóng hàng. Thì mình chia sẻ cho các bạn cái quy cách đóng hàng nhanh nhất, đó là mình sẽ sử dụng bọc kiến trong có miệng keo. Và khi đóng chậu với những cái chậu mà mini á,
thì mình sẽ cho quy cách của nó là 12 chậu trong một bọc. Đó là mình vừa bỏ quy cách như vậy để mình đếm cho nó nhanh. Ví dụ như cái chậu hoa dâu nó có 100 chậu, thì khi các bạn bỏ quy cách là 12 chậu trong một bọc thì các bạn chỉ việc là nhân lên, nhân 5, nhân 6, nhân 7 là nó sẽ nhân ra số lượng rất là nhanh. Và quy cách đóng gói là mình sẽ cho các bạn là mình có 10 nhân viên đang trực tiếp làm việc tại shop về cái khâu mảng hoa len. Thì khi đóng hàng á, mỗi bạn sẽ chịu trách nhiệm trưng bày ở một khu vực hàng hóa. Mỗi bạn chịu trách nhiệm đóng gói cái hàng đó và báo cáo số lượng cho mình. Mỗi đơn hàng mình đều có file mềm và file cứng. Khi mình đóng hàng mình sẽ in cái file mềm ra và mình trực tiếp kiểm tra số lượng trên cái file mềm. Và mỗi nhân viên của mình sẽ chịu trách nhiệm đóng gói một cái mặt hàng đó. Ví dụ như hoa hồng, sẽ có một người chuyên đóng gói hoa hồng và báo cáo số lượng đó lại cho mình trên file. Rồi, quy cách đóng gói đối với chậu lớn thì các cái chậu rất lớn như hoa hồng ghép cánh là một bọc một chậu. Còn những cái chậu hoa poppy nhỏ nhỏ thì một bọc là 4 chậu. Những cái hoa mà nó có chiều dài, ví dụ như là hoa chuông thì một bọc là 2 chậu. Cái bọc của mình sử dụng đó là nó có kích thước là 37 x 45 cm. Đó, kích thước như vậy là các bạn sẽ bỏ được rất là nhiều chậu. Cái kích thước dài như vậy thì mình bỏ được chậu lớn. Ví dụ hoa hồng á, mình có thể ém và bỏ 2 chậu. Khi mà quy cách đóng gói á, bỏ hoa vào xong các bạn phải ép không khí nó ra bên ngoài. Thì lúc đó các bạn đóng gói vào thì cái bọc hàng của mình nó sẽ không có chứa không khí trong đó nhiều. Để mà đi qua hãng hàng không á, thì họ sẽ không còn hút chân không nhiều cái lô hàng của mình nữa. Ví dụ như chậu trái tim này, mình đóng quy cách là 12 đó các bạn. Nên nhìn vô một bọc là các bạn biết số lượng 12. Mình chỉ cần để chồng lên 10 chồng là nó ra 120 chậu rồi. Rất đơn giản, đó là cái cách đếm số lượng nhanh nhất mà mình chia sẻ cho các bạn. Rồi, còn về quy cách mà các bạn bỏ bọc, bỏ hàng vô trong bọc. Bỏ hàng vô trong bọc nó có một cách duy nhất thôi, là các bạn sẽ bỏ cái phần đáy chậu vô trước. Các bạn đừng bỏ cái đọt hoa vô trước nha, nó sẽ bị gãy mất cái cánh hoa, nụ hoa của mình. Mà các bạn sẽ bỏ từ cái đáy chậu vô, bỏ nhẹ nhàng từ cái phần nặng cho đến cái phần nhẹ. Còn khi mà các bạn bỏ cái hoa vô trước á, thì bắt buộc các bạn phải xếp gọn các cái cánh hoa, nụ hoa, cái lá lại. Chứ các bạn bỏ vô mà cái lá nó có cái phần nẹp kẽm, bỏ vô nhanh nó sẽ bị gãy cái phần cánh, cái phần lá, nó rất là mất cái dáng hoa của mình đó. Cho nên khi các bạn bỏ vô, các bạn banh cái miệng chậu cho rộng, miệng bọc cho rộng, rồi bắt đầu các bạn sẽ xếp hoa vào. Và lưu ý là hai cái hoa nó đối đầu với nhau thì các bạn sẽ xếp chồng nó lên để nó không có bị đè nặng thì nó sẽ bị gãy chậu hoa. Rồi, đây là tổng thể mà mình đã đóng xong cái lượng hàng 1.500 chậu rồi, với khoảng là 20 mấy mặt hàng đó. Thì bây giờ bắt đầu mình sẽ chia sẻ tới quy cách đóng gói như thế nào, đóng vào thùng như thế nào để khi mình vận chuyển cho nó dễ, mà lúc mình đưa hàng qua bên nhà vận chuyển họ kiểm hàng cũng khá là dễ dàng. Thì mình sẽ chia sẻ cho các bạn các bí kíp nha. Mình sử dụng cái kích thước thùng cũng vừa phải, chiều cao với chiều rộng cũng vừa phải thôi. Và khi mình đóng á, thì mình sẽ chọn là chậu lớn một phân loại đóng vô một thùng, chậu trung một thùng, chậu nhỏ một thùng đó. Cứ mỗi phân loại các bạn sẽ cho hàng vào một thùng đó, như video mình đã hướng dẫn đây. Ví dụ như chậu hoa lưu ly mình sẽ cho gọn vào một thùng, chậu hoa hồng cho gọn vào một thùng đó, để khi mà qua bên nhà vận chuyển họ kiểm hàng nó cũng dễ dàng. Và đây là quy cách đóng thùng của mình nè. Mình đóng thùng khá kỹ, mình sẽ cho băng keo ràng ở 4 vòng đó, tất cả các góc đều niêm phong hết để khi hàng của mình đi á không có bị bung. Rồi tất cả các thùng mình đều là bỏ vừa, không có ém quá kỹ để các cánh hoa của mình nó không có bị gãy, bị bung. Mình bỏ vừa phải thôi. Mà cái trọng lượng đóng thùng của mình á, tối đa một thùng là 15 kg thôi, chứ mình không đóng quá nặng để khi mình bưng bê lên xe tải á, nó cũng dễ dàng đó. Đó, mỗi thùng mình đều cho quy cách đóng là vừa đủ, không có ém quá nhiều cũng không để quá nặng trong một thùng. Mình phân phối hàng ra nó vừa đủ thôi. Rồi thì khi một cái lượng hàng lớn thì các bạn phải chọn quy cách thùng là bằng nhau hết. Thì khi mình đóng gói và mình đưa đi vận chuyển nó cũng đơn giản. Còn những cái loại mà gấu bông lớn lớn á, thì nó tốn diện tích, thì mình ít sử dụng thùng mà mình sẽ sử dụng bọc. Sử dụng bọc như vậy á
mình đóng gói nó cũng tiện, mà chở đi nó cũng rất là dễ dàng. Đó, thì với cách đóng gói là mỗi bạn có mỗi cách đóng gói, thì mình chia sẻ cái cách mà shop mình hay làm cho các bạn tham khảo. Khi mình có một cái đơn hàng lớn như vậy đó thì mình sẽ làm sao cho nhanh. Với cái lượng đơn hàng này á, 10 nhân viên của mình thì vừa trưng hàng, vừa chụp hình và vừa đóng hàng tối đa trong 1 tiếng đồng hồ thôi. Và đây là quy trình cuối cùng, là mình đưa hàng lên xe tải để đưa ra nhà vận chuyển làm thủ tục hải quan để đưa lên máy bay. Rồi khi các bạn giao hàng đi cho nhà vận chuyển thì các bạn cũng phải lưu ý chụp hình và quay video lại nha. Tại vì mình gửi một lần là từ 8 đến 10 mấy thùng, thì trên thùng mình có để là số lượng rồi, nhưng mà phải chụp hình lại để đối chiếu. Lỡ như họ giao thiếu mình 1-2 thùng thì lúc đó mình khó đối chiếu khi mình không có hình ảnh đó. Rồi mình cũng chia sẻ cho các bạn những cái gì mình đã biết và đã trải qua. Các bạn thấy video này hay, nhớ cho Liễu xin một like với nha, và để lại phần bình luận bên dưới nếu có đoạn nào các bạn thắc mắc, các bạn cần Liễu chia sẻ cũng như tư vấn. Rồi mình xin bye bye các bạn nha. Hẹn gặp lại các bạn ở những video sau. See you.